Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Trong video này mình sẽ chia sẻ cho mọi người về chỉ báo. Thực ra gọi là chỉ báo không phải, nó là công cụ Fibonacci. Thì nó sẽ gồm hai phần ở trong video này, đó là Fibonacci hồi quy và Fibonacci mở rộng. Đó. Thì mình sẽ hướng dẫn, mình sẽ chỉ cho mọi người cách mà chúng ta sử dụng hai công cụ này, làm sao để chúng ta bắt được những cái điểm gọi là những cái điểm đảo chiều nó phù hợp. Và hai nữa là chúng ta làm sao chúng ta gia tăng và chúng ta tối ưu hóa được lợi nhuận khi mà chúng ta dự đoán đúng được xu hướng của thị trường. Và chúng ta sẽ cùng xem những cái phần này ở trong phần tiếp theo của video. Chúng ta cùng bắt đầu. Đầu tiên chúng ta cần phải biết Fibonacci hồi quy là gì. Thì cái này tên tiếng Anh nó là Fibonacci retracement. Nếu mà các bạn dùng TradingView thì các bạn sẽ cần phải để ý cái tên tiếng Anh, bởi vì nó sẽ là một cái chỉ báo, một cái công cụ nó được ghi bằng tiếng Anh. Còn nếu các bạn dùng TradingView phiên bản tiếng Việt thì nó là Fibonacci hồi quy. Thì đó là gì? Nó là bắt nguồn của chuỗi các con số do nhà toán học Leonardo Fibonacci xác định trong thế kỷ 13. Thì đây là một cái mối quan hệ toán học giữa các cái con số này tạo ra các cái tỷ lệ vàng, và cái tỷ lệ này là 236, 382, 618. Thì những cái tỷ lệ này mình có thể nói qua cho mọi người là nó xuất hiện ở trong rất nhiều những cái hoạt động khác, từ tự nhiên đến văn nghệ đến nghệ thuật đến rất nhiều những cái trường hợp khác mà mọi người có thể tham khảo và mọi người có thể tìm được ở trên mạng rất là nhiều cái tình huống. Ví dụ như cái bức tranh, những cái về của thiên nhiên, những cái tình huống của thiên nhiên, những cái loài động vật, thực vật đó, rất là nhiều những cái chỉ số này. Và đến thời điểm hiện tại thì nó đã được áp dụng vào trong những cái phân tích kinh tế, bao gồm cả phân tích về Forex cũng như là phân tích về coin đó. Thì nó không chỉ có nghĩa là áp dụng trong những cái ngành khác, mà ở trong những cái ngành này nó cũng là một cái công cụ giúp cho chúng ta tìm được những cái điểm đảo chiều đó. Mình tạm gọi điểm đảo chiều đi một cách phù hợp, và chúng ta sẽ tìm ra những cái bí mật này ở phần sau của video. Vậy cái cách sử dụng Fibonacci hồi quy thì chúng ta sẽ sử dụng như thế nào? Mọi người có thể tưởng tượng đó là gì? Đó là cái Fibonacci này được dựng giữa hai cái điểm giá quan trọng, thường là đỉnh và đáy. Thì nó sẽ tạo ra một cái cơ sở để chúng ta xác định là giá nó sẽ hồi vào đến đâu, và nó sẽ đi lên tiếp trong một cái xu hướng tăng. Đó, thì trong một xu hướng tăng, đáy sẽ là một cái điểm 1, trong khi đỉnh sẽ là cái điểm 0. Đó. Thì bằng cách vẽ qua các cái đường Fibo hồi quy này qua một xu hướng tăng, các nhà giao dịch có thể ý tưởng về các mức hỗ trợ tiềm năng đó mà giá thể bắt đầu đảo chiều. Đó. Thì ở đây chính cái tên của nó mọi người có thể nhận ra được rằng là gì. Chúng ta có thể biết được là giá trong một cái xu hướng tăng nó có thể hồi về đến đâu, và nó sẽ tiếp tục cái xu hướng tăng tiếp diễn. Đó. Thì đây là cái tác dụng đầu tiên của Fibonacci này. Và chúng ta có thể thấy là Fibonacci hiện nay rất là nhiều người sử dụng, và cái mức độ đúng đắn của nó tương đối là nhiều, tương đối là cao. Đó. Thì ở đây chúng ta có một cái từ đó là gì? Đỉnh và đáy. Thì chắc hẳn mọi người vẫn nhớ cái video mà chúng ta xác định của mình để chia sẻ cách mọi người xác định cái vùng đỉnh đáy, tức là cái vùng hỗ trợ và kháng cự cứng. Thì nếu mọi người quên hoặc mọi người chưa xem thì mọi người để xem lại cái video đó để làm gì? Để mọi người có cơ sở xác định được cái vùng đỉnh và cái vùng đáy chính xác. Từ đó chúng ta mới có thể kẻ và chúng ta vẽ được những cái đường Fibonacci một cách chính xác. Vậy thế còn trong một cái xu hướng giảm thì chúng ta sẽ như thế nào? Trong một xu hướng giảm, đó là cái trường hợp ngược lại, thì đáy sẽ là cái điểm 0 và đỉnh sẽ là cái điểm 1. Đó. Thì giá trong một xu hướng giảm sẽ hồi quy, thì nó sẽ là một cái sự phục hồi nhẹ. Thì mọi người cảm giác là giá nó đang xuống, một sự phục hồi nhẹ và nó sẽ đi xuống tiếp. Thì cái Fibonacci hồi quy nó sẽ giúp chúng ta biết được cái điểm này là cái điểm nào, để chúng ta có thể khả năng chúng ta mở một cái lệnh bán, một cái lệnh sell ở đây. Nó rất là tuyệt vời. Khi mà chúng ta biết được là cái xu hướng nó hồi về đến đâu, nó đảo chiều để nó tiếp tục cái xu hướng giảm nữa, thì chúng ta mở cái lệnh sell thì khả năng cao là cái lệnh đó, cái tỷ lệ win của nó sẽ rất là cao, và cái số pip chúng ta ăn được mình nghĩ nó sẽ không phải là nhỏ. Thì ở đây chúng ta biết được là Fibonacci trong một xu hướng tăng và Fibonacci trong một xu hướng giảm nó là như thế nào. Thì các mức Fibonacci cho nhà giao dịch, tức là cho các trader biết cái điều gì? Là nó xác định các vùng vào tiềm năng, các mục tiêu giá hoặc các cái điểm chúng ta dừng lỗ. Đó. Để mình sẽ phân tích từng cái này nó cụ thể cho mọi người. Xác định các cái vùng vào tiềm năng, tức là những cái điểm vào tiềm năng thì nó rất là đơn giản rồi, đúng không? Đó. Ví dụ như là giá nó đang ở trong cái xu hướng giảm thì chúng ta có thể xác định là giá nó hồi lên đến đâu. Chúng ta sẽ mở cái lệnh sell để nó tiếp tục cái xu hướng giảm đó. Đấy, trong xu hướng giảm. Vậy còn trong xu hướng tăng thì sao? Là trong xu hướng tăng thì chúng ta có thể xác định được là giá nó có thể hồi một cái nhịp nhẹ về một cái điểm nào đó, để chúng ta đợi đó chúng ta mở một cái lệnh long lên. Thì đấy là cái giúp chúng ta có hai cái điểm chúng ta entry vào lệnh ở một cái xu hướng tăng và một cái xu hướng giảm.
Vậy còn các cái mục tiêu giá hoặc các cái điểm dừng lỗ thì chúng ta sẽ làm như thế nào, đúng không? Đó, thì cái mục tiêu giá thì chúng ta có thể xác định được là thông qua những cái mức Fibonacci nó cao hơn hoặc các mức Fibonacci nó thấp hơn. Và các cái điểm dừng lỗ là nếu mà mọi người đang gọi là gì? Ví dụ giá nó đang ở trong một cái xu hướng giảm như thế này. Đó, đang trong một xu hướng giảm như này. Mà mọi người mở một cái lệnh long lên đến trên đây. Mở một cái lệnh short ở ngay đây, một cái lệnh short ở ngay đáy ở đây. Đó. Mở cái lệnh sell hoặc cái lệnh short ngay đáy đây. Thì chúng ta thể biết là giá nó có thể hồi lên đến đâu. Đó, hồi lên đến đâu. Và giá nó hồi lên những cái mức Fibonacci nào là chúng ta phải cắt lỗ. Đó. Thì đây là những cái mà chúng ta xác định được cái điểm dừng lỗ và cái điểm chúng ta xác định được cái điểm chúng ta vào. Đó. Và một cái phần nữa rất là quan trọng, một cái ứng dụng rất là tốt của Fibonacci này, đó là gì? Chúng ta có thể kết hợp với cái lý thuyết sóng Elliott để làm gì? Để chúng ta xác định được các cái vùng mà nó sẽ xuất hiện những cái sóng mới, những cái vùng nó xuất hiện những cái vùng đảo chiều. Đó. Lại một lần nữa, cái video lý thuyết về Elliott tại sao mình chia sẻ trước? Bởi vì chúng ta cần cái nền tảng về Elliott đó để chúng ta kết hợp với cái Fibonacci này để chúng ta ra được một cái gọi là gì? Một cái combo, một cái tổ hợp nó hoàn chỉnh để giúp cho mọi người xác định những cái xu hướng nó chính xác hơn. Nếu mọi người đã quên thì mình có thể nhắc qua lại cho mọi người trong cái video này. Đó là gì? Đó là đối với cái sóng Elliott nó có sóng 1, sóng 2, sóng 3, sóng 4 và sóng 5. Đó, đúng không? Thì cái sóng 1 này nó hồi về sóng 2 này thì nó chính là cái gì? Nó là đây, nó là một cái xu hướng tăng và cái nhịp hồi này nó sẽ hồi về bao nhiêu thì mọi người sẽ dùng cái Fibo hồi quy để mọi người xác định được những cái mức này. Đó, đúng không ạ? Rất là đơn giản. Sóng 4 hồi về đây. Đó, hồi về đâu chúng ta mở cái lệnh chúng ta sell lên. Đó, rất là đơn giản thôi. Đây chúng ta áp dụng Fibonacci và Elliott thành một cái tổ hợp giúp chúng ta có những cái nhận định tốt hơn, những cái điểm vào lệnh nó tốt hơn. Vậy cái phần còn lại của Fibonacci là chúng ta đang nói chuyện về cái Fibonacci hồi quy rồi. Thì cái phần còn lại của nó là gì? Là Fibonacci mở rộng, hay cái tên tiếng Anh của nó là Fibonacci extension. Đó. Thì cái Fibonacci mở rộng này sử dụng để đánh giá cái mức giá quan trọng, tức là cái mức mà sau khi phá vỡ được cái ngưỡng đỉnh hoặc cái ngưỡng đáy hiện tại thì những cái mức mà nó đi đến tiếp theo nó sẽ là mức nào. Thì đây là cái công cụ để giúp cho bạn làm gì? Xác định những cái mục tiêu giá nó tốt nhất. Đó. Các cái mức mở rộng đầu tiên là gì? 138, 150, 161, 261 và 423. Đó. Thì các mức mở rộng Fibonacci có thể chỉ ra các vùng nơi các bước chuyển động giá tiếp theo có thể kết thúc. Đó. Thì chúng ta thể hiểu được đó là gì? Đó là khi giá nó xu hướng lên, nó hồi nhẹ và nó phá qua được cái đỉnh cũ thì cái lúc mà giá nó lên ở đây, cái điểm nó đang lên đây thì chúng ta sẽ xác định được theo Fibonacci mở rộng là giá nó sẽ có thể lên đến những vùng nào và giá nó sẽ khả năng nó là chiều. Đó. Thì đây tất cả là những cái điều lý thuyết cơ bản và những cái điểm lý thuyết đơn giản mà mọi người cần phải nhớ. Tuy nhiên, nó sẽ rất hiệu quả và để chúng ta áp dụng trong cái chúng ta phân tích chart sau này và chúng ta sẽ cùng xem nó sẽ hiệu quả như nào ở trong cái phần chúng ta thực chiến. Và có một cái điều nữa mình quên mất mình không nói cho mọi người là cái mức Fibonacci này chúng ta cần phải dùng và chúng ta cần phải kết hợp đối với những cái chỉ báo khác để có những cái mức mà xác nhận nó hợp lý hơn, những cái mức xác nhận mà nó chắc chắn hơn. Ví dụ những cái vùng Fibonacci đó nó trùng với những cái vùng đỉnh đáy này nó sẽ càng được củng cố hơn, đúng không? Nó trùng với những cái vùng mà các cái đường MA nó sẽ lại một lần nữa nó được củng cố hơn. Nó được xác nhận bởi những cái RSI đảo chiều quá bán hoặc quá mua nó cũng sẽ rất là chắc chắn. Và thêm nữa là gì? Nó có thể kết hợp với MACD để chúng ta biết được là giá nó kết thúc xu hướng giảm chưa, nó kết thúc xu hướng tăng chưa. Đó, rất nhiều công cụ để mọi người thể kết hợp với cái Fibonacci này. Và nên nhớ là phải càng nhiều công cụ nó kết hợp vào nó càng tốt thì nó sẽ càng đưa ra một cái mức mà gọi là gì? Gọi là rất là cứng rắn và rất là hiệu quả. Đó. Thì đây là cái lưu ý cuối cùng của mọi người, của mình dành cho mọi người trước khi chúng ta kết thúc cái phần lý thuyết này và chúng ta vào cái phần thực hành ở trên chart. Và chúng ta sẽ bắt đầu vào cái phần thực hành của Fibonacci ở trên chart xem cái chuyện gì nó sẽ xảy ra. Và đầu tiên như mình nói là gì? Cái việc chúng ta cần làm lúc nào chúng ta phải xác định được một cái vùng hỗ trợ, tức là những cái vùng đỉnh và những cái vùng đáy. Thì như ở đây mọi người có thể thấy cái vùng đáy chúng ta thể dễ nhìn nhất là một cái vùng đáy ở đây. Và một cái vùng đáy ở trong cái phần mà cái khu vực mà chúng ta đang cố gắng để chúng ta vào lệnh là chúng ta ở đây. Mọi người chắc chắn là cần phải biết và cần phải vẽ những cái vùng Fibonacci này để biết được là giá nó đang làm như nào và giá nó đang chạy như thế nào, đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta có thể thấy là gì? Là giá nó đang ở trong một cái xu hướng, trong xét trong cái giai đoạn này là giá nó đang ở trong một cái xu hướng giảm, đúng không ạ? Đây là một cái xu hướng giảm. Và
chúng ta có thể thấy là bắt đầu các cái đường MA nó cắt nhau để xác nhận cho một cái xu hướng giảm, và những cái đường MA ngắn nó cắt những cái đường MA dài, và lần lượt cái đường giá nó bắt đầu nó chui xuống thấp hơn những cái đường MA đó. Thì ở đây là xu hướng giảm nó được xác nhận rồi. Và chúng ta thể vào cái khu vực của chúng ta vẽ Fibonacci là chúng ta vào ở cái khu vực đây. Ở đây mọi người thì có thể thấy được là chúng ta thể vẽ được Fibonacci ở đây. Đó. Chúng ta ở đây chúng ta lưu ý hai cái, một là Fibonacci retracement tức là Fibo hồi quy, và cái Fibo thứ hai chúng ta cần quan tâm đó là Fibo extension là Fibo chúng ta mở rộng. Thì trong một cái xu thế giảm thì chúng ta có thể xác định được cái điểm của nó hồi về đâu, thì chúng ta xác định như thế nào? Chúng ta kẻ một cái đường từ trên cái vùng đỉnh của nó xuống đến cái vùng đáy. Và lại một lần nữa mình trả lời cho câu hỏi luôn mọi người là vậy cái Fibonacci này chúng ta sẽ kéo qua cái vùng đỉnh hay chúng ta sẽ kéo qua cái vùng râu đỉnh đáy, tức là vùng đóng nến hay cái vùng râu? Thì cái câu hỏi của mình, cái câu trả lời của mình là theo cái quan điểm cá nhân của mình là gì? Là mọi người nên tốt nhất là mọi người kéo 2 lần, một lần qua cái điểm đóng nến và cái lần thứ hai là qua những cái điểm râu nến, bởi vì có những cái loại tài sản có những cái vùng râu nến nó rất là dài và rất là cao, ví dụ như là vàng đó, chứ nó không hiền như những cặp khác, ví dụ như cặp chính đó, thì mọi người cần phải lưu ý những cái điểm đó. Thì ở đây mọi người có thể nhìn thấy là gì? Giá bắt đầu nó chạm những cái vùng Fibonacci, đúng không? Xu hướng giảm, hồi lên đây và bắt đầu nó đi xuống đó. Thì đây là cách mà chúng ta cố gắng để chúng ta xác định được là chúng ta áng là lên những cái vùng Fibonacci này là giá nó có thể nó chạm vào đây, nó hồi xuống đó. Thì đây là những cái điểm mà chúng ta xác nhận là ở đây chúng ta thấy là Fibo ở đây, cái đường MA ở đây có một Fibo và một đường MA ở đây, thì nó khá là chắc chắn rồi. Thì cái việc mà nó đảo chiều đây nó có khả năng rất là cao. Những cái điểm Fibo chúng ta cần phải lưu ý, mình có thể nốt ra đây cho mọi người là gì? Cái điểm 382, 0.5 và điểm 618. Đó, đây là ba cái điểm Fibo mọi người cần phải lưu ý và cần phải quan tâm. Thì ở cái khu vực này nó chạm Fibo nào là nó chạm với Fibo 382, nó đã tụt xuống rồi. Đó, chắc chắn mọi người phải lưu ý ở cái vùng này. Vậy, thế còn ở trong những cái xu hướng khác thì nó sẽ như nào? Ví dụ, trong những cái xu hướng nhỏ hơn, ví dụ cái khu vực của chúng ta xét chỉ là khu vực này, chúng ta xét từ đây đến đây, chúng ta coi như chúng ta chỉ đánh ở trong khu vực này thôi, thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Trong một xu hướng tăng mà chúng ta xác định là giá nó hồi về đến đâu để chúng ta xem, chúng ta cân nhắc, chúng ta mở cái lệnh buy, chúng ta kẻ một cái điểm từ đáy này lên trên cái đỉnh này. Đó. Thì lần 1 chúng ta thể thấy là chúng ta kẻ qua những cái điểm đóng nến này, và lần 2 chúng ta kẻ qua những cái điểm râu nến này. Đó. Để chúng ta ước chừng ra được là một cái vùng Fibonacci, chứ không phải là những cái đường, những cái điểm Fibonacci nhé. Thì ở đây mọi người có thể thấy là ngay lập tức nó phát huy tác dụng là nó chạm vào cái vùng 0.5 này và nó bật lên. Đó, bật lên rất là mạnh. Thì đây là cái cách đơn giản nhất mà mọi người xác định được là chúng ta xác định cái điểm hồi quy là hồi về đến đâu chúng ta mở cái lệnh mua, và hồi lên đến đâu chúng ta mở cái lệnh bán. Thì mình có thể tóm tắt lại đơn giản cho mọi người như sau. Khi mà giá nó đang ở trong xu hướng tăng và bắt đầu nó có xu hướng giảm là chúng ta phải kẻ Fibonacci từ đáy lên đến đỉnh rồi, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ liệt kê ra ba cái mốc ở đây, ba cái mốc quan trọng là cái mốc gì? 382, 0.5 và mốc 618. Đó. Và chúng ta sẽ cân nhắc là đợi đến những cái vùng này chúng ta xác định có những cái dấu hiệu đảo chiều. Ở đây có dấu hiệu đảo chiều, ở đây có dấu hiệu đảo chiều. Ví dụ như là gì? Chúng ta có thể dùng RSI để xác định dấu hiệu đảo chiều, dùng MACD, dùng những cái đường MA, dùng những cái mô hình nến để chúng ta xác định những cái dấu hiệu đảo chiều. Và thậm chí chúng ta có thể sử dụng những cái mô hình tam giác, mô hình cờ, mô hình vai đầu vai, mô hình đỉnh đáy để xác định đến những cái dấu hiệu đảo chiều. Đó. Thì đây là trong một xu hướng tăng chúng ta sẽ xác định điểm hồi để chúng ta mua vào như thế nào. Vậy, còn trong xu hướng giảm để mình tóm tắt cho mọi người, trong một xu hướng giảm giá đang giảm xuống và giá bắt đầu nó có một sự hồi nhẹ ở đây, thì chúng ta lại kẻ một cái điểm Fibonacci từ đỉnh xuống đáy. Chúng ta xác định ra được Fibo 382, Fibo 0.5 và Fibo 618 ở đây để chúng ta biết được là giá nó hồi lên đến đây, nó tụt xuống, hồi lên đây, nó tụt xuống và hồi lên đây. Chúng ta chờ đợi những cái sự xác nhận đảo chiều, nó không còn xu hướng tăng nữa và nó tụt xuống. Thì đây là cách để chúng ta sử dụng Fibonacci hồi quy để chúng ta xác định những cái điểm đảo chiều chúng ta vào, chúng ta mua hoặc chúng ta bán. Đó. Vậy còn đối với Fibonacci mở rộng thì sao? Chúng ta sẽ xem cách sử dụng của Fibonacci mở rộng ngay đây, ngay sau đây. Chúng ta sẽ quay trở lại cái ví dụ ban nãy là chúng ta có một cái vùng đỉnh ở đây và một cái vùng đáy ở đây. Đó, đúng không ạ? Thì như lúc đầu chúng ta đã xác định được là gì? Là giá nó có một cái sự sụt giảm xuống đây, hồi đây và nó bắt đầu nó tụt xuống, đúng không? Đó.
Và khi mọi người thấy nhận ra rằng là giá nó đã phá vỡ cái vùng hỗ trợ cũ, gần nhất cái vùng hỗ trợ khá là cứng, thì làm sao? Nó sẽ có xu thế nó sẽ tụt rất là mạnh. Thì đây là cái thời điểm chúng ta sẽ sử dụng cái Fibonacci mở rộng để chúng ta biết được là chúng ta sẽ nên take profit của cái điểm sell của chúng ta ở đâu. Điểm đầu tiên mình lại kể từ đỉnh xuống cái phần đáy này, kể lên cái điểm mà nó đã kết thúc cái việc nó hồi quy, thì chúng ta thể nhận thấy là những cái điểm Fibonacci chúng ta thể chốt lời đây là cái vùng 236. Đó là cái vùng mà mình đã đưa cho mọi người trong slide. Nhưng ở trong slide mình đã chỉ cho mọi người đó là những cái vùng 236, 261 ở đây là những cái vùng nó gần nó tương tự như nhau, mà nó có giá trị nó rất là tốt ở đây. Đó, vùng 382 ở đây cũng là vùng nó rất là tốt để mọi người chốt lời. Và đúng như vậy, giá bắt đầu tụt xuống đây và nó đảo ngược lên đây một xu thế rất là mạnh. Thì nếu mà chúng ta đã mở được cái lệnh sell ở cái điểm Fibo ở trên đây khi nó hồi, và chúng ta chốt ở cái Fibo mở rộng khi nó chạm ở đây, thì chúng ta mức lợi nhuận nó khá là khủng khiếp rồi, đúng không ạ? Và mình sẽ lại tóm tắt lại cho mọi người là ở trong cái trường hợp mà chúng ta sử dụng cái Fibo mở rộng thì nó sẽ như thế nào. Mình sẽ tóm tắt lại như thế này cho mọi người dễ hiểu. Đối với giá ở trong xu hướng giảm, nó hồi lên đây và nó phá qua cái đỉnh cũ ở đây, phá qua cái đáy cũ ở đây, là chúng ta bắt đầu kể những cái điểm Fibo ở đây. Và chúng ta thể áng được là đến đây chúng ta thể chốt lời ở đây, chốt lời đây, chốt lời đây. Chúng ta sẽ có nhiều cái take profit, những cái điểm để chúng ta chốt lời, đúng không ạ? Đó. Và ngược lại, ở trong một cái xu hướng tăng thì như nào? Giá bắt đầu tăng, có sự hồi nhẹ ở đây. Và giá nó phá qua được cái đỉnh cũ ở đây thì chúng ta lại dần chúng ta kẻ những cái đường Fibo ở đây để chúng ta tìm được những cái điểm chúng ta chốt lời một cách hợp lý ở đây. Đó, đúng không ạ? Thực sự là sử dụng Fibonacci này nó rất là hiệu quả, nhưng mà nó rất là trực quan và nó rất là dễ dùng. Chỉ cần mọi người vẽ nhiều, vẽ một cách nó liên tục, vẽ thường xuyên á, thì mọi người sẽ nhìn ra những cái điểm mọi người vẽ rất là dễ. Thực sự nó không có gì là khó cả. Và tất cả những cái điều này mình chia sẻ đều là từ những cái kinh nghiệm của mình và từ những cái mà mình đã đúc rút được qua quá trình trade của mình, để làm sao mình giúp cho mọi người tiếp cận được cái công cụ và những cái chỉ báo này một cách tốt nhất. Và hy vọng mọi người sẽ dành thời gian để mọi người thử áp dụng Fibonacci vào trong cái chiến lược giao dịch của mình, để có những cái điểm mọi người mua đẹp, bán đẹp và những cái điểm mọi người take profit rất là tốt, đúng không ạ? Và đừng quên hãy chia sẻ những cái trải nghiệm của mọi người khi mọi người sử dụng cái công cụ này, là dùng nó có tốt hay không, dùng nó đúng hay dùng nó sai, hay dùng nó có bất cứ một cái điều gì, hãy comment ở dưới để mình có thể mình giúp mọi người tìm được cái câu trả lời là tại sao nó chưa đúng và tại sao nó chưa sai, để chúng ta có những cái điểm mà chúng ta khắc phục được những cái điểm đó, để biến đây thành những cái mà nó hỗ trợ bạn tốt nhất trong công cụ giao dịch, được không ạ? Rất cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tiếp theo. Cảm ơn mọi người.